là sức khỏe giới hạn về trí tuệ thôi. Nó còn giải quyết con đường đó là đưa cái con đường cho mọi người học tập để đưa đến cái đời sống đạo đức, phạm hạnh với trí tuệ. Như ngày xưa Đức Thế Tôn, con người chưa tham sân si là lúa là không cần phải trồng, gặt buổi sáng thì buổi chiều vào. Lúa không có trấu ra gặt rồi về nấu ăn thôi, lấy ăn thôi. Từ nó lấy bao nhiêu cũng không hết được hết à. Nó ưu đãi cái gì cũng đầy đủ hết rồi, nhưng mà do tham sân si rồi nó mất đi. Đức Phật khẳng định có 8 cái khổ: sanh già bệnh chết, cầu oán ái tặc, hôn khổ, ái biệt ly khổ, cầu bất đắc khổ, ngũ ấm xí thành khổ. 8 cái đó thì đã hiển nhiên rồi. Có cái sanh, sự già, sự chết đều là khổ thì mình đã thấy đó. Con cũng mong với mọi người từ cái chỗ mà con đi, họ hiểu rất là để kiểm tra trên mạng coi ông này là như thế nào, ông này tu hành gì, pháp môn gì, cây bang hay cái gì, rồi ông họ tra trên rồi họ mới tìm được kinh sách, họ mới nghe được các cái hạnh, rồi họ mới hiểu được kinh sách. Thông qua đó thì cũng giúp cho họ biết được về Phật pháp. Con đi lần này xuất gia rồi năm trước. Dạ con đi như thế này 6 năm rồi mà. Còn con đi lần này là lần thứ 4. Giờ thì con Lạng Sơn thì con đi rồi, Quảng Ninh con đi rồi, Lào Cai con đi rồi, Yên Bái đi rồi, Lai Châu, Sơn La đi rồi, Hải Phòng đi rồi, con đi vòng đấy đó. Ngủ ngồi á là nó có một cái như thế này này con, là khi mà ngủ ngồi mà ngồi ở kiết già, con tập được ngồi kiết già suốt đêm thì con mới ngủ ngồi. Nhưng mà khi mà ngồi như thế này hay là đó là mấu chốt là cái chỗ đó, rồi là mình ngủ ngồi không được là bắt đầu ngủ ngồi tư thế này, hay là tựa duỗi chân, hay là tất cả các tư thế ngủ ngồi rồi nó đau lưng, rồi nó sinh ra bệnh, rồi nó kẹo cổ, rồi nó thành tật đi. Giờ như con 4 năm rồi thầy thấy con bình thường như có gì đó. Một á có 2 phương án, cái này là con chỉ cho bốn sư rồi. Con nói là họ đều giờ họ ngồi được 9-10 tiếng, họ ngồi suốt đêm suốt ngày được rồi. Nhưng mà cái bút khi đau mình ngồi kiết già nhá, đầu tiên tiếng, 2 tiếng, 3 tiếng, 4 tiếng rất là đau bút. Mình một đó là mình kiên nhẫn mình vượt qua cái bút đấy, vượt qua xong hết cái bút rồi, hết một ngày một đêm rồi bắt đầu nó vượt qua được rồi là bắt đầu mình cứ như thế kiên trì trong vòng 6 tháng đến 1 năm, cái dần dần nó giảm, cái bút nó nhẹ dần đến 3 năm, 3 năm cái là nó không hết bút, nó an lạc trong cái bút. Lúc đầu là mình sẽ phải mình sẽ tác ý là vượt qua cái bút, đúng rồi. Cái bút đó là buộc phải kham nhẫn vượt qua. Đau bút rồi nhá, đó là chưa bút rồi xong rồi đến đau, rồi đến nhức, rồi đến tê, rồi đến mỏi, rồi đến ngứa. Nó ngứa nó ngứa mà thầy chưa biết rồi, giống như mề đay, nó nổi lên, nó không chịu được, phải bỏ. Nếu mà phải kham nhẫn vượt qua hết. Nếu mà tập kiên trì á, ngày nào cũng ngồi 10 tiếng suốt á. Chẳng hạn như con đi ngày như thế này là đêm là con phải ngồi suốt đêm. Cả đi nữa, buộc với đi bộ hành, khi mình ngồi kiết già được rồi á là nó gấp cái chân như thế này rồi, mình đi nó lại giãn ra lại, mình càng đi nhiều mình lại càng ngồi á thì nó thuần thục, thì nó trở lại chẳng hạn như đứng ngồi hay mình bất kỳ bình thường là theo nó tự nhiên. Đó là phải vượt qua cái bút đó, đó là theo kham nhẫn. Còn một đường nữa là vượt qua dần, cũng tập 3 năm, nhưng mà đầu tiên 2 tiếng, mai 2 tiếng 10 phút, từng ngày tăng lên rồi đến 4 tiếng, rồi 5 tiếng, rồi đến khi vượt qua nó lâu dần đấy, để trong vòng 3 năm thì rồi đến lúc đó mình cũng ngồi mà phải kiên trì liên tục trong đêm ấy, khi nào cũng giữ. Tại vì lúc đầu con cứ tập, nhưng mà sau đó rồi cứ nghe mấy cụ nói cũng sợ, rồi bảo là thế nọ không căn cơ, thế nọ như thế gì. Còn bạch với thầy là ngủ ngồi mà các tư thế khác á, là con thấy một số thầy là bị nghèo cổ rồi.
bị bệnh cột sống, nghe họ nói rồi, bị mẻo rồi, nhưng mà cái tư thế của mình á là nó không giữ được, nhưng mà do tư thế kết già của mình ngồi như thế này là nó vững chắc rồi, là bắt đầu mình tựa nữa, mình đừng có cho nó gục nữa, mình giữ cái lưng của mình thẳng á thì dần dần hắn giữ được đó, thì hắn lại chuyển ở nhờ cái tư thế mà lưng thẳng được, hắn chuyển từ cái thế đó, hắn chuyển sang an lạc, hắn lạc thọ sanh, thì bắt đầu cái thú mà khổ đau đó nó giảm ấy, thì khi đó là hắn ngủ không sao cả. Giờ con tới là con tựa lưng như thế này, nhưng mà mình cũng tựa ngủ được rồi, nhưng mà mình cũng không vì tham ngủ nữa, ngủ ít chân, nhưng mà nó chập chờn, nhưng mà khi ngủ quen rồi là nó ngủ bình thường, nó vẫn ngủ đó, nó vẫn biết mình ngủ. Chẳng hạn như là như con nó thấy tăng tới đây, khi mình quên đi một lúc á, mình ngồi như thế mình quên lúc thì tăng nó tới đây, thì mình xác định là khoảng 3-4 tiếng là mình thấy ở trong cái đoạn đó là mình thấy nó trải qua như thế, nhưng mà mình thấy nó rất là nhanh, nhưng mà mình không biết đó là cái gì, mình ngủ hay không nữa. Đó là cái ngủ đấy là nó vào trong thiền thì lúc nào mình không biết. Đúng rồi, nó vào cái gì mình cũng không biết, nhưng mà 3-4 tiếng mà mình cứ nghĩ là nó chỉ là khoảng một lúc nào đó. Vâng, đúng rồi, chỉ có một lúc nào đấy, nhưng mà mình vào rồi mình dậy mình ngồi rồi dần dần đó, nhưng mà khi ngồi là nó ngủ không được sâu như ngủ nằm, nhưng mà dần dần khi mình quen rồi á là nó ngủ sâu, nó đủ hết, nó không sao hết á, nhưng mà phải cơ bản là cái gì thì con không biết, nhưng mà phải ngồi kết già cho được 4 tiếng rồi hãy ngồi, nhưng mà chưa được 4 tiếng thì đừng có nên ngủ ngồi. Tại vì 4 tiếng đó là mình xác định là trước khi mà mình ngồi 4 tiếng là mình khóa chân là mình ngủ. Con ngồi 1 tiếng rưỡi con bắt đầu thấy nó buốt lắm. Vâng. Sau đấy khi mình cố lắm thì lại cái buốt nó sẽ đến liên tục ấy. Đúng rồi, buốt đau là nó đến rồi, nó liên tục ở đó, mình làm cho mình chịu không nổi, mình phải thả ra. Nếu mà như con ngày xưa là con làm một cái 10 tiếng luôn, đau buốt thì con cũng nện luôn, làm một cái từ đầu đến suốt ngày suốt đêm ấy, đau cỡ nào con cũng chịu hết, đau cỡ nào kêu chết bỏ. Nhưng mà nếu mà các vị sư ở trong đấy con cũng chỉ rồi, nhưng mà vẫn bị thọ nó tới, nếu mà không ai vượt qua trước á, là nói họ không dám làm, tại vì khi đó là chân hắn sưng ấy rồi sợ liền bại liền ý. Nhưng mà khi ở đời ở trong kinh nói á là Kasyapa chạy tới nói là hay là một vị nào ở Bà La Môn á chạy tới nói là này tôn giả Gotama, cũng có kẻ tinh tấn mà chân đã bị liệt, mạch máu bị vỡ, máu nóng đã ói ra rồi, tâm đã cuồng tâm loạn trí, cùng do tập thiền đấy, ngồi đã có như thế rồi, nên là ngày xưa con ngồi con cũng thấy như thế rồi, con tưởng là con ngồi xe lăn rồi. Nhưng mà đến khi mà mình thôi cái ngồi về kiết già đấy, có nghĩa là mình thực tập thôi thì mình sẽ bị cảm giác đau và khi mà mình ngồi như thế này là nó mở ra là bắt đầu hắn thay đổi gân, hay là hắn mở mạch, hắn giãn ra đấy, hắn thay đổi thì bắt đầu hắn sưng lên, hắn tự sửa giống như bị phẫu thuật đấy. Nhưng mà khi đó mà mình bỏ, mình thôi cái là nó không ngồi được, nhưng mà kể cả đau cỡ nào mình cũng ngồi cả đau, ngồi chết bỏ ngồi như thế. Con ngồi 26 ngày đêm thì tự nhiên ăn chết thì con đi được. Còn là 26, có nghĩa là nếu mà ý là ngồi ban đêm thì sáng mai thì khi lại đi lại rồi hay là đi đau như thế không đi được, đứng dậy khi mà ngồi miết như thế này á, con đang tập á, đầu tiên là ngồi miết như thế này là phải ngồi miết như thế này thì nó không đau, nhưng mà khi thả ra là nó đau không chịu được, rồi đứng dậy không được, thẳng chân không được, nhưng mà thẳng chân rồi là cứ phải thẳng chân miết. Nhưng mà khi mình về rồi một ngày 26 ngày đêm đó là con phải đau, con cũng kéo vào kéo ra. 26 ngày đấy thì là có ai? Không, con vẫn tự đi khất thực, nhưng mà đi một cây đầu đau, con phải đứng dậy là bám dần dần, đứng phải nửa tiếng con mới đứng dậy đi được, rồi bò xuống con vẫn sợ liệt xe lăn rồi, nhưng mà rồi con cũng đi bình thường, con tự nó lành lại, rồi con vẫn đi khất thực. Mà đi khất thực về rồi là để thẳng chân như thế này, ngồi như thế này nó không đau, nhưng mà kéo ngồi kết già kéo vào không được, đau nhưng mà mình phải nghiến răng nghiến cổ kéo vào, kéo vào rồi ngồi rồi nó lại không đau nữa, sớm mai nhả ra đi khất thực lại đau. Ngày nào cũng chịu đau 2-3 trận như thế, rồi dần sau nó lành lại rồi kéo ra kéo vào nó không đau. Vâng, bây giờ thì thoải mái, đi càng nhiều, tu ngồi kết già tu thiền nó mới thuận khổ, nhưng mà mình ở một chỗ mình không đi nó cũng không thuận khổ. Rồi khi mình đi lại rồi mình lại ngủ. Mọi người mà cứ cho một chai mà 10 người là không mang được, không đi được là nhận tấm lòng nhỉ. Nam mô gì được. Mình nhớ là tinh tấn, con này cũng như mọi người thôi, chẳng qua là con phát cái tâm đi trước, con hành như thế này, nhưng mà mọi người cùng phát cái tâm rồi phải
đảnh lễ Phật, Vâng ạ. Phật pháp tăng, cúng dường tam bảo, rồi hồi hướng công đức quy y, rồi giữ giới luật, giữ Vâng năm ạ. giới ở nhà, rồi thường xuyên như thế, đừng có nghi ngờ, Vâng ạ. đừng có nghi ngờ kinh sách Phật, Phật này Phật kia, mỗi người mỗi duyên á. Vâng ạ. Ở chỗ nào đó mình sống, chứ không phải ở chỗ này chê bai ông này đúng ông kia sai hay này nọ này kia gì đó. Mình trở về cái tâm gọi là bình đẳng rồi nguyện theo nguyện hạnh của họ. Dạ, vâng ạ. Mọi người tới cái tốt mà cứ đảnh lễ Phật pháp tăng thì khi nào cũng hồi hướng tam bảo, cứ đưa lên chỗ chùa mà có kim thân Đức Thế Tôn đấy, cứ đặt lên đó để đảnh lễ cúng dường hồi hướng công đức. Còn ai ở đó mà thọ nhận thì họ thọ nhận, đó là tốt đẹp rồi. Con thầy cho con cái đánh răng và khăn mặt không? Nào, thầy cho mình cũng không dùng ấy. Vâng, đó là cái con cũng nghe rồi tin đi trong đó là muội rồi cùng vào con tu ở trong đấy mấy tháng. Không biết thầy thì cô không biết cô nghe con tin hay không, nhưng mà con thì có nghe xong rồi sau này rồi con dỡ Nikaya ra con học, với lại A Hàm ra con học, mới đi bộ hành được. Rồi sau đấy Nikaya A Hàm vẫn chưa đủ, con phải phát triển thêm một số kinh đại thừa nữa. Kinh Nikaya Bà La Môn hay không, nhưng mà cái chỗ đó là chỉ dạy đến quả A La Hán, tứ thanh định. Nhưng mà ai muốn vượt qua cả hai cảnh giới thanh văn với A La Hán đó thì phải đi theo con đường hạnh Bồ Tát, vượt qua cái đấy. Nhưng mà mình phải học trọn bộ những cái hành của A La Hán đấy, mình phải có, mình phải vượt qua được những cái hành đầu đà đấy. Mình phải có, mình vẫn học tiểu thừa, mình vẫn học đại thừa. Có cái gì mình chưa có mình học hết, chứ mình không phân biệt đó là đây tiểu thừa tôi không học, hay là đây đại thừa tôi không học. Đại thừa cũng học, tiểu thừa cũng học, nhưng mà cái nào mà đang trí của mình ấy, phù hợp đoạn nào mình vận hành vào đấy, đúng không? Cái tưởng là thầy do một cái chỗ này do bị tưởng do mình loạn không làm chủ được, là giới mình giữ không biết bên bên đại trong cái đúng rồi, cái bản kinh không phải kinh bản kinh không sai, nhưng mà khi mình giới không nghiêm, chẳng hạn như giờ mình chưa giữ trọn 250 giới tỳ kheo, hay là những cái hành Bồ Tát, hay những cái Bồ Tát giới đấy, mình chưa có giới xong mình đem tụng niệm nhất tâm niệm, rồi bắt đầu khi đến cảnh giới đó cái hắn loạn này, cái là hắn không đủ phước công đức. Chẳng hạn như một người nông dân, con nói với thầy là một người nông dân mà biết được một mỏ vàng, thế họ không đủ phước để chiếm giữ hưởng, bị nhà nước hay là vua tới cướp ấy. Họ biết cái đó nhưng mà không đủ phước, đủ thần lực, đủ đức độ để mà hưởng trọn cái phước đấy. Do họ biết tụng chú thì chú gõ tu hành thì nó nhất tâm đến cái cảnh giới đó, nó thành ra tưởng ấy, rồi nghi ngờ cái giáo pháp đấy. tưởng đấy. Không, nói là tưởng này lúc nào mình cũng là sống trong sát với thực tế. Vâng, cái khi mà kinh dạy ấy, như đại thừa hay cái gì thì con không biết, nhưng mà khi mình đọc tới quyển Bát Nhã thì mình nói là bố thí, đúng không? Xem mình bố thí như thế nào cả, hay là trì giới, mình trì giới những giới gì, mình đã có giới chưa, hay là mình nhẫn nhục, cái hạnh nhẫn nhục mình đã thực hành chưa, đúng không? Hay là cái gì tinh tấn mình đã có tinh tấn siêng năng chưa, hay mình còn giải đãi nữa, hay là cái gì nữa, rồi hay là thiền định, cái hay mình đã ly dục ly ác bất thiện chứng vào các định đấy chưa có, hay là có ba la mật là trí tuệ, mình đã có biết được đời quá khứ, đời trước, đời sau, mình mấy cái đấy mình chưa có, nên là khi mình họ nói bắt đầu có nhiều cái mình không hiểu, tưởng tượng, nhưng mà có nhiều người thấy, chẳng hạn như con có thấy nhiều người nói là tu rồi nhiếp rồi thấy nhập vào cảnh định này định kia, nhưng mà mình không biết. Mình không biết, là khi họ kể ra đấy, họ nói không có, hay là đấy không phải, tôi không thấy như thế. Có người thì tu vào cảnh đó thấy, có người lại không thấy, rồi đâm ra nói hoang mang, rồi có đúng có sai trong đó, vì tưởng là loạn tâm ấy. Còn đấy với thầy khi mà mình giới không tròn á, hay là cái gì thì mình không có giới, mình không nghiêm ấy, ra ở những cái chỗ mà lông tóc dựng ngược đấy, sợ hãi một cái là bắt đầu hắn loạn ấy, rồi nói tôi chứng được cái này cái kia, nhưng mà không phải. Nhưng mà thực tế là nó mình nhìn thấy có thể là như giấc mơ,
mình nhìn thấy rồi mình tưởng được quả này quả kia, nhưng mà khi đối mặt với dục tham nó vẫn bị nó tham sân si. Thấy không thầy, thấy không, nếu mà giống như mà cậu bé Phật tu thiền ở Ấn Độ không ăn không uống tu, đó là chứng bây giờ là bỏ rồi. Thì thế chứng được cảnh đấy này cảnh kia kia, nhưng mà khi ra rồi đối mặt với dục tham cái hắn đập cái quay lơ thì đúng rồi, thì khi đó mình cũng nói là mình chứng được cảnh này cảnh kia, tưởng này tưởng kia, nhưng mà tưởng là như thế là chắc chắn rồi, nhưng mà không phải. Đó là do mình vẫn còn như thế, là cuối cùng là không phải, thì mình mới nói thì ra là tất cả mọi cái là đều phải kiên trì, siêng năng đủ cái 3 la mật dạy đó, thì mình tuân theo thì bắt đầu nó chắc thật. Nó đi từng tí đúng vào con đường ly dục, mà đã ly dục ly ác pháp rồi, cái đấy đâu hại được nữa, đúng không? Nhưng mà khi mà vẫn còn người thân á, là ngày xưa con không tin một cái là khi ở đó rồi họ tới họ ném tiền một đống đó rồi người thân mình giữ, đúng không? Nếu mà người thân không lấy một đồng nào cả, kêu chặn đừng có bao giờ cắt, ai lấy thì tự mang nghiệp đấy, thì nó không có đâu, đúng không? Do cái gánh nghiệp đó thì họ chắc tất yếu sẽ bị cái đấy. Đó, về quay lại mấy cái thời mà ổng đang ngồi gốc cây đấy, biết bao nhiêu tiền bạc cả đống ấy chứ, nhưng mà những cái đống này là người thân hay là những cái gì mà họ không nói, thì tưởng là mình vượt qua được, nhưng mà cuối cùng thì lại không phải. Cái đó là dạ, con từ cái ngày đó thì con khi biết được cái tin đó thì con cũng tự răn cho mình đó, thấy chưa, giỏi như họ mà vẫn còn như thế nữa, thôi mình cố gắng, mình siêng năng, mình bỏ mình chạy. Thấy lợi danh như thế thôi, giữ suốt đời ở gì, suốt đời ở để đi họ như thế, mình không né được mình là cái gì đâu, rồi để sách tấn cho mình đấy. Con cũng luôn tâm niệm nghĩ như thế. Vâng, tất cả những cái mình xảy ra đó là khi mình tu hành rồi, nó chạm đến những cái cảnh giới tâm linh, có ánh sáng, có quang, tưởng sanh, trí sanh, quang sanh, minh sanh, trí sanh, đến đó nó sanh rồi, hay là như tâm mình nó nhấc lên nó nghiêng ngã, nó nhấc lên nó nghiêng ngã là do gọi là mình vẫn còn hôn trầm, chưa đủ tỉnh thức, giống như mình bị ngủ rồi gục á, hay là cái gì đó nó mơ rồi nó gục á, rồi nó nhấc lên, những cái đó là những cái thuộc cái là mình đang còn si mê do dục mình ép mà không được, rồi nó xảy ra những cái hiện tượng lạ đấy, thấy sáng mình không làm chủ được điều chỉnh ấy, là cái dục tham của mình còn nhiều ấy, chưa vơi được, nó không cho phép mình cố tình, tâm mình cố tình để đạt được định đó, nhưng mà nó không cho phép mình nhập vào cái là do cái ngã tướng ở trong nói kinh duyên giác ấy, ngã tướng, nhân tướng, chúng sanh tướng, thọ mạng tướng ở trong đó, rồi bắt đầu nó không cho nhập vào những cảnh giới định đấy, vứt ra. Nhưng mà cái phương pháp của anh lúc đầu mà anh ngồi ấy, anh phương pháp như nào? Dạ, con cũng nhập bắt kết giả, và sau đó là con quán hơi thở, quán hơi thở, sau đó là mình có thể niệm theo kiểu phạt là cứ không, anh phải chỉ một cái đề mục thôi. Dạ. Quán hơi thở và nhận biết mình ra quán hơi thở. Khi anh khi mà cái tâm của anh bắt đầu đi ấy, thì anh phải tác ứng lại về cái đề mục đấy, anh phải duy trì nó, và chỉ quán hơi thở là nó nhẹ dần, nên là nó phải mạnh hơn. Anh này khi mà tâm anh nó bắt đầu khởi đi á, thì anh lại quay lại nó quay lại cái đề mục đó. Nhưng mà anh chạy theo cái tưởng này, vòng tưởng nó sẽ vẽ ra nhiều cả ánh sáng, hay là làm sao là khi mà do anh. với lại là lúc đấy là con cứ vãng vui là nóng người nóng hết người nhỉ. Đấy là do mình Sợ lúc đấy lúc mà con mồ hôi con toát hết ra. Lúc đấy là mùa đông, trời mùa đông nhỉ. Vâng. Mà con cánh mà mình ngồi trong giường mà ngồi kiểu ướt hết rồi. Tâm sợ hãi hoang mang, rồi do cái này do là con thọ không được, chẳng hạn như ngồi kiết già, mọi người á, nếu mà ngồi được kiết già thọ lạc rồi, khi đó mới quán thân thọ tâm pháp, nó không đau nữa mới ngồi như thế này, mới hơi thở được. Bây giờ đang đau nhất, nó chạy theo thọ rồi làm sao mà quán nữa. Nhưng mà khi mới đầu á, là mình ép nhanh thì nó chưa kịp đau để mình ép, nhưng mà khi mình ngồi vài tiếng rồi bắt đầu thả ra là nó đau thì nó chạy theo thọ đấy. Mình chưa vượt qua thọ thì mình sao thiền được, phải an lạc. Thiền là phải an lạc, nhưng mà mình phải vượt thắng thọ đã, thân thọ tâm pháp mà. Thọ đó, thân thọ nó đang chạy theo á, thì nó làm cho không được, bị chi phối cái này tâm muốn. Nhưng mà cái này hắn ở trên
nói không nghe, nên là không được cái chỗ đấy. Cái này con nhiều khi là con con nổi ạ, thì 4 tiếng thì con cảm giác cái cảm tưởng cái kiểu là mình lúc đó mình tập trung vào đấy ạ, con cảm tưởng cái kiểu 5 phút thôi. Vâng. Cảm giác nó nhanh lắm. Và nhiều khi mà suy nghĩ nhiều ấy, mình ngồi tầm 3 phút con cảm giác rất là lâu. Còn mà thiền á, mình ngồi thiền kết dạ được rồi, lâu rồi mình ngồi mình tư duy nói rằng tác ý, tư duy về nói tâm hay bám hơi thở, tỉnh thức, đừng ngủ nữa, rồi mình không cần đạt thiền này thiền kia nữa, kệ hắn tư duy nữa, mình không mong phải là nhập các thiền hay là cái gì nữa, rồi đến khi từ hắn an lạc, còn mình mong để nhập thiền này thiền kia thì mình ấy không bao giờ được đâu, nó rơi vào cảnh này cảnh kia. Mình đừng có nghĩ thiền, đừng có nghĩ đó là để ức chế hay bám hơi thở gì hết á, mình đạt được sự tỉnh thức hay là cái gì đó, mà phải dần dần là phải tập giới trước. Giới không được, định không bao giờ được, thiền không có. Chẳng qua thiền cho vui như thế rồi ra nó trở lại nó như bình thường á. Nên là chúng con là đang ở thế giới chân tục. Vâng. Còn đang vào vòng xoáy của cuộc sống ấy, nó sẽ vâng, nếu mà càng ngồi càng lâu á là dẫn đến là tạo quái nhập ma, lo loạn, là không có được nữa, không điều chỉnh. Con ngồi 2-3 tháng thì hiện tượng là chân con ngứa, vậy là ngứa nhiều lắm ạ. Thọ nó tới chịu không được, như hồi nãy con nói là khi đó ngứa, đau, nhức, mỏi nữa, mỏi mệt nữa, dễ vui nữa, rồi nằm ngủ ấy, ngồi rồi nó dẫn đến biếng nhác ấy, nó không cho mình đâu, nhưng mà mình phải vượt qua những cái cảm thọ đó đã. Nhưng mà khi mà tu thiền hay là cái gì á, quan trọng ở giới luật là hàng đầu mới có định, nhưng mà giới không có đừng nghĩ để tu thiền. Chẳng qua là cư sĩ hay là cái gì cũng thế, nhưng mà giờ mình gìn giữ, tại vì thiền là những cái thiền khác, tà thiền khác này con không học, nhưng mà con học theo Phật đó là thiền ly dục, ly ác bất thiện, dục chưa ly, ác pháp bất thiện, không thể thiền theo tứ thánh định được. Nhưng mà nhập vào thiền ánh sáng, nhưng thiền kia có thể nhập hay là cái gì đó, nhưng mà những cái thiền đó thì con không học nên là con không nói. Tại vì giờ con muốn nhập các thiền đó con nhập không được, giờ mình muốn tưởng hay hắn tưởng không được. Con nói để vào để coi thử hắn cái gì mà chịu chết ấy, nó không vào. Chẳng hạn như giờ cái trường hợp như thế này thì con thể có này, chẳng hạn như ngồi một đêm như thế này mà tự nhiên mở mắt ra cái sáng này, thì thấy nó nhanh một tích tắc, thì mà một đêm này rất là ngắn, nhưng mà khi mà mình thức á, hay là cái gì thì thấy một đêm rất là dài, nó mỏi mệt á. Nhưng mà khi mà mình mà vào được cái cảnh giới mà nó ngắn như thế thì nó an lạc, đứng dậy nó khổ. Cái lúc mà mình con mà cảm tư tưởng là một tiếng nhé, cảm tưởng như 5 phút nhé, lúc sau mình xả ra nó đau một chút thôi, nhưng mà cảm giác người mình nhẹ bẫng vậy ạ, cảm giác nó phân khoái lắm. Đúng rồi, cái bây giờ mình tập một cái á, là khi mình vào định hay không vào định, mình ngồi như thế này nó cũng giống như nhau. Ngồi thiền đấy, cái già đấy, bất kỳ chỗ nào mình cũng ngồi được cả, chỗ nào mình cũng định cả, chứ không phải là mình khi may mắn mình mới vào được, hay là khi nào không may mắn. Tại vì đạo Phật dạy là muốn thiền khi nào thì thiền khi đấy, theo cái ý thức của mình đấy, ý làm chủ. Rồi nhưng mà cơ bản đầu tiên đó là phải muốn học thiền định á, thì phải đi giữ giới cho tròn, làm bố thí theo điều thiền, rồi đủ phước rồi mới hưởng được cái đó. Chứ mà chẳng hạn như giờ mọi người một người nông dân tự nhiên giờ bỏ vào cung, đem bắt vào cung vua hầu hạ như vua, họ đâu có trời đến đâu dám hưởng đâu. Kêu nói mình cả đời chưa thấy cảnh này, giờ thấy cảnh này cái hoảng ấy, không chịu, nó không có chấp nhận được. Cái tâm mình ấy, nó tự nhiên mình ở đời hầu hạ cha mẹ, đói khổ, nghèo khổ, không có cái gì, tự nhiên giờ có người kẻ hầu kẻ hạ lại liếc rồi nâng lên, rồi mình cũng không biết là ở đâu ra, để hoang mang cái trong nó khiếp á. Nhưng mà khi mà mình đã có phước của mình như thế, đây là mình là vua, là những người này phải phục vụ mình như thế này, mình tu được thiền này có công đức rồi, mình biết cái thiền này ra vào liên tục rồi, thì mình không có sợ hãi. Cái đấy là mấu chốt ở đó. Thì mọi người ở nhà là đừng có tham để tu thiền này thiền kia, nhưng mà tham làm thiện, giữ giới, dần dần trì giới rồi xem mình đấy. Có một cái này nè, mọi người phải phát nguyên, hồi hướng tâm, mình xác định tu thiền này để được cái gì, hay là lợi ích gì mình mới tu thiền, hay là nếu mà lợi ích cho chúng sanh mọi người là nó không bị đâu, nhưng mà sẽ có các chư Phật họ hộ niệm. Nhưng mà mình tu thiền để đạt được sự an lạc với lại đủ bỏ cho bản thân nó không vào đâu. Nó không có cái đấy rất là hay, mà mình vẫn nguyện về
làm một cái lợi ích cho cộng đồng ấy, là một cái gì á là tự nhiên không cần nó cũng có, gọi là cái gì bất khả đắc mà đắc ấy, là cái đấy. Chứ chẳng hạn như giờ mình vì thấy họ khổ, không phải là mình phát cái tâm vô thường chánh đẳng giác để mình trở thành vô thường chánh đẳng giác. Nhưng mà mình mà thành như thế mình mới độ được cho họ, mình mới giúp nói được họ. Mình chưa thành thì mình không nói được. Thì cái mục đích mọi người thì mình mới phấn đấu. Dạ, mà mình mới phấn đấu, mình kiên trì thì nó mới thành tựu. Mục đích thiền của mình á là mình không phải là để vào mình hưởng khoái lạc hay là cái gì á, mục đích để chứng đắc, hay là mục đích thiền của mình á là để mình đi qua mình hiểu biết rồi mình nói cho những người khác hiểu biết tu thiền. Mình không có mục đích cái gì cả. Ở trên cái mức độ xả ly của mình ấy, mình đi rồi thì bắt đầu hắn mới thiền, hắn mới vào lắm, hắn mời hắn tưởng, hắn cũng không tưởng nữa. Mà sau này rồi ai nói mà hướng dẫn sai hắn biết hết. Chẳng hạn như giờ những cái vị mà ngày xưa con tu, giờ con cũng không muốn nói tu hành, nhưng mà giờ nghe kinh sách ấy, biết họ nói lỗi sau nói hướng dẫn cho mình tu sai cả kinh nữa, sai cả luật nữa, sai cả. Giờ mình thấy là thì ra mình mất bao nhiêu năm nữa như thế này thì mình thấy, nhưng mà mình cũng không thấy ra như thế. Rồi ai có duyên với mình thì mình nói, còn không thì mình cũng không muốn nói họ. Mình không có muốn nói đây là, nhưng mà mình không tán thán theo họ nữa. Nếu mà tán thán theo người không đáng được tán thán thì vẫn đọa địa ngục. Phần nói trong kinh đấy, tán thán những người đáng được tán thán, chỉ trích những người đáng được chỉ trích. Mình cũng nói chứ, để cho người ta sửa, chứ không thấy họ lỗi mình cũng im lặng đi, mình cũng không nói đâu được. Vẫn nói nhưng mà đúng cái thời cơ, đúng cái thích hợp. Nhưng mà mình nói không phải là để cay nghiến, để ghét bỏ họ, hay là để chê bai chỉ trích, hay là hận thù ấy, để hại họ hay cái gì đó. Nhưng mà nói là cái chỗ này Phật nói như thế này mà họ dạy như thế này, rồi mọi người tự suy nghĩ. Cứ bảo là tìm ra lỗi của mình đã, với thầy là có nhìn một lại cái chính mình. cư sĩ, tuy là cư sĩ nhưng mà họ là rơi vào là hàng Bồ Tát nhất sanh bổ xứ chẳng hạn, hay là vô sanh pháp nhẫn, họ đạt cái quả thập địa đấy. Bây giờ họ tái sanh ở hành cư sĩ giống như Duy Ma Cật ấy, xuống thì họ thần thông ấy, thì họ cái gì cũng được, nhưng mà họ xuống là thị hiện cái đời đó. Họ là cư sĩ thì họ là lại khác. Nhưng mà họ không bao giờ họ bàn luận là tôi thấy thế nọ thấy. Vâng, nhưng mà cư sĩ, những người mà như thế thì họ lại không bao giờ họ nhắc đến thần thông và nhắc đến cái quả nọ quả kia, hay là họ thấy cái gì. Họ lại là sống với người rất là bình thường và tùy duyên họ độ thôi, chứ không. Còn bản thân mình là như này mà mình cứ bàn luận thần thông này, bàn luận là ta thấy nọ thấy kia, là mình là không phải. Vâng, cái người mà cư sĩ ấy, như hàng đó là họ giữ giới, họ không có nữa. Nhưng mà cái cư sĩ ở nhà mà giới chưa tròn, hay là cái gì mà tu thiền học nghe kinh sách hay là cái gì đấy, rồi tự tu hay là tự hành thiền đấy, rồi tự thấy cái gì rồi mới cho mình cái này cái kia, thì cái đấy thì mới là nghi hại. Nhưng mà cái mà căn cơ của họ đấy, họ chẳng hạn như là một đời mà Đức Thế Tôn mà ngài nhập vào loài nai chẳng hạn, hay là loài thú để ngài độ sanh trong á, tuy như thế nhưng mà nó lại khác. Cái năng lực, hay là loài chó mình nghe trong kinh Tiền Thân đấy, thì nó lại khác. Là họ đạt đến cái ngôi quả vị của họ, gọi là cái nguyện lực của họ đấy. Là cái đó thì mình không bàn nữa. Nhưng mà đa số con cũng thấy nói như thầy ấy, một số ở nhà đấy không biết là Bồ Tát hay là cái gì ấy, là nói cư sĩ rồi tu thấy cái này chứng cái kia, ngồi thiền như thế này. Nhưng mà trong khi mình còn giới mình chưa ấy á, chưa con thấy chưa kéo chân lên ngồi cùng này đó. Nhưng mà đến khi mình thấy hút thuốc rồi mình lung tung rồi lên mà nói được chứng đạt cái này cái kia thì con không tin. Con không tin cái người đó là Bồ Tát hay là tu chứng thiền, mà phải đời sống phạm hạnh, đời sống giới luật của họ, đời sống gọi là ly dục của họ đấy, ít dục của họ mà để thành tựu. Còn những cái người mà có dục á, mà để họ đạt được thần thông này thần thông kia thì họ phải luyện bùa phép tà thuật thì họ vào cảnh giới đó thì mình không nói. Đó là mình một số tu thiền thì con cũng thấy nói như thế. Có nhiều rồi, một số họ luyện tu thiền rồi vào làm chủ, vào đến khi mình vào các cái cảnh giới rồi sợ hãi rồi không dám vào nữa, không dám tu thiền, là khiếp đen luôn, có thấy sợ cái này cái kia rồi khiếp thì không dám nữa, là cái đấy có.
rồi cho mình chứng cái này cái kia đấy, rồi đâm ra gặp ai cũng chê bai cả, rồi mình nói lung tung mà lên, nó không có tỉnh nữa, nó si giống. Nhưng mà cũng có cái là đa số là có những vị tu rồi chư thiên báo, có cái hàng ngàn quỷ báo nói với họ như thế này thế kia đấy, họ cũng biết. Tại vì những cái hàng đó là họ vẫn có thần thông mà đó, họ vẫn nói cho cái người đó thì họ vẫn biết được một số điều đi trước ạ. dạ. Chư thiên hay quỷ thần nào đó mà người ta thờ rồi nói chung là bên mình thì không nói bên nào cái gì để phân biệt đấy, nhưng mà cũng có cái trường hợp như thế chứ không phải là không có đâu. Nhưng mà khi tu hành trong Phật pháp ấy, thì Phật thì mình thì không nghĩ tới thần thông, không nghĩ tới cái đấy, nhưng mà ai mà cứ tu theo thì cái thần thông đấy đi ác nhập tứ thiền hết tam sân si, để thần thông tự nó có. Đó, thần thông tự nó có, không có tam sân si nữa, mà thần thông nó có rồi người ta đâu cần nữa. Cũng không có khuyến khích là phô những thần thông đâu. Do là mình tham sân si mình mới cần thần thông, nhưng mà khi mà hết tham sân si rồi nó không cần thần thông nữa. Chẳng hạn như giờ mình đang tham tiền này, nhưng mà khi mình tu hành mình bỏ rồi mình đâu tham tiền nữa, mình không cần tiền nữa. Nhưng mà khi mình đang ở đời là mình phải tìm mọi cách để kiếm được nhiều tiền, nhưng mà mình tu rồi nó không tham nữa. Giờ người tu hành hết tham sân si rồi cần thần thông nó không cần, không cần cái thiết cái này. Cũng giống như tiền bạc đấy nó không cần nữa, xong rồi hết rồi. Nhưng mà vẫn còn tham sân si thì vẫn thần thông. Nhưng mà đối với những cái hành mà tu Bồ Tát ấy, để mà thành Như Lai sau này phân ấy, thì họ dùng có thần thông để họ đi độ sánh, họ dùng thần thông họ đi họ phân thân, giống như mà nói trong kinh Địa Tạng các thứ này, phân thân ra cảnh giới này cảnh giới kia, họ dùng hóa thân của họ đấy, họ đi thì đó là thần thông của họ để độ sánh, thì cũng có thần thông đấy. Mình nghe trong kinh Phật rồi thì mọi người cũng đừng có chê kính, mà mình cũng không có phản bác. Mình không hiểu đấy, nhưng mà mình chưa đủ đến cái mức độ đó. Mình hiểu thì bắt đầu mình chê bai hay là mình nói cái mình tu được. Còn ai mà nói kinh này không phải hay kinh kia rồi tu mà được rồi chết liền đấy, có những cái lời mà đấy, tại vì mình chưa đủ để hiểu ấy, mình chưa nghe thấu triệt đến trí, mình chưa thấy. Như một số ngày xưa con cũng nghe rồi vị này giảng này nói là kinh sách phát triển rồi kinh sách đại thừa cái gì đó, nghe rồi kêu không phải, thì con thấy nói lời nói như thế không hợp lý, không chân chánh. Những cái lời thuyết nào đó, nhưng mà mình nghe rồi mình đem mình học rồi mình đối chiếu với kinh với luật, về đối chiếu với đời sống tu hành đấy, thiền định của mình thấy nó an lạc, nó hạnh phúc á. Kể cả như thế rồi mình cũng chưa vội để nói, mình chỉ chưa vội nói là đây là Phật thuyết hay không phải là Phật thuyết. Thời nay thì nói A La Hán không có A La Hán, và cũng chưa có Bích Chi Phật luôn. Phải chờ chánh pháp suy tàn cái nào rồi mới có. Giờ thì chỉ có tu đạt đến ngũ thông. Những cái vị mà tu khổ hành hay ở đâu đấy, họ đạt đến ngũ thông rồi họ sanh đến giới theo cái hành Bồ Tát của họ đấy, họ đi xuống họ tu. Nhưng mà đến cái giáo pháp này không còn nữa, sẽ có độc giác Phật ra đời. A La Hán chỉ xuất hiện khi mà chánh đẳng giác ra đời thôi, đó là đệ tử của Đức Thế Tôn. Nhưng mà giờ mà tự tu thành A La Hán không có. Thế thời bây giờ có phải là thời mạt pháp không? Chưa đến. Chưa, ở đây đang tưởng pháp thôi. Mạt pháp thì khi đó là không ai hiểu được đâu là, nhưng mà thời nay vẫn còn người tu nhiều mà, nhưng mà nó lẫn lộn không biết như nào hết. Nhưng mà thời mạt pháp thì không có cái đây là người tu hay là cái gì nữa, phải là rơi vào cái giai đoạn trung kiếp cao minh, như là trung kiếp mình cần với trung kiếp đối kháng ấy, thì lúc đó là nó rơi vào mạt pháp thì chả ai biết, không ai có giáo pháp. Giáo pháp này chả ai biết đến, không ai nói, mà chả có ai đọc. Thì nó tu ở trong rừng trong núi rồi theo tu rồi truyền lại như thế, nhưng mà sau đó độc giác ra đời, có độc giác thôi. Nhưng mà độc giác tu để họ biết đồ, không có đủ duyên đồ cho họ, để họ cũng ở trong rừng trong núi để họ nhập diệt đi. Họ không nói, tại vì thời mạt pháp nói đâu được. Và Không hề có. dạ, nói không được, họ không muốn nói nữa.
giờ ra họ chứng được rồi thôi, họ ở trong á, họ an lạc, họ nhập niết bàn ấy. Trừ những vị mà có tâm lớn, họ dùng thần lực, thần thông ấy, hay là những người có duyên lắm họ mới nói, còn không mà họ không nói. Đến khi mà phát nguyện chánh đẳng giác ra đời như Mettaya đấy, thì ngài độ sanh, ngài nói đủ lực mới nói được. Thì lúc đấy là phước của chúng sanh, phước của mọi người nó đã tới. Giờ phước của mọi người không có, giờ cái vị đó tu thành độc giác cũng chứng đạt đấy, nhưng mà hữu duyên với ai thì cũng dàng đảnh lễ thì được, còn không thì thôi. Hai ngài cũng, họ cũng không nói giáo pháp cho ai cả, không thể làm. Đấy, con cái đấy thì con cũng nghe trong kinh sách như thế, nhưng con thì cũng chưa biết, nhưng mà cũng chia sẻ với mọi người á, là kinh sách thì nói lại thì con nghe hiểu biết như thế. Còn mà những cái kinh nghiệm thì con biết như rồi kiết già hay sống cái đời sống ở ngoài thực tế bình thường như thế này thì cái đấy con biết thực tế. Đi lại trong không nhà, không nỗi sợ hãi, với lại đi ở ngoài thì như thế nào thế kia thì cái đấy có. Con chia sẻ thì thực tế là kiểu đấy. Còn những cái tu thiền mà rơi vào tưởng này tưởng kia, hay thấy cảnh này ánh sáng kia thì nói chung con chưa vào cái đó đâu, con cũng không biết luôn. Nhưng mà nghe kinh sách ấy, nghe kinh sách những cái chỗ mà Phật nói với rồi suy diễn theo mình sự hiểu biết đấy, theo ấy thì con cũng nói một số vấn đề như thế. Do mình chưa đủ cái giới luật đấy, chưa đủ phước tới đó, mình vào đó là mình hoang mang, Sợ. hoang mang, sợ. có hoang mang sợ hãi không, có tham sân si sợ hãi đó, mình chưa vượt qua những cái đấy thì bắt đầu nó khiếp nhiều cái trong khiếp đảm. Nhưng lúc đấy thì con vãi hết mồ hôi này, sau đó là đầu bắt đầu đau. Vâng. Đau. Buồn không? Em học cái kinh tứ niệm xứ, em cứ đọc đi đọc lại, rồi em cứ theo dõi. Nếu mà bản thân em thấy là cái mà em thấy nó lại không đúng như sách là em lại phải quay lại cái đấy. Em cứ đọc sao em nhớ những cái đấy thì em vẫn thực hành. Rồi em cứ thấy cái nọ thấy cái kia là nó dễ mà tổng hợp cho nó mang. Thế này là bây giờ các cái hiện tượng thiên tai, bão lũ, rồi mưa đá xảy ra ấy, cả hiện tượng dị thường ấy, thì nó có liên quan gì đến nhân tâm con người ngày nay không? Cái đấy có liên quan chứ sao không liên quan? Liên quan như thế nào vậy? Tại vì phước của mình ở đây là do nhân duyên mình kém phước, mình mới sinh ra cái thời mưa đá mà làm cho mùa màng của mình hư hỏng. Mình bạc phước mình mới sinh ở Kim Địa, không được sinh ở Trung Cấp. Cái đấy là cũng do tâm của mình chứ. Mình có phước thì mình đâu, nếu mà mình sanh vào thời ngài Mettaya thì đâu có mưa đá, hay là thời vào có phước ấy, thì cái đấy cũng do sanh từ tâm của mình chứ. Do mưa đá hay thiên tai á, hay ác độc hay là cái gì á, là đều do tâm ác của con người gây ra hết ấy. Nếu mà toàn bộ con người mà đều sống thiện cả, tu hành cả thì nó đâu có mưa đá, đâu có ác. Giờ mình dâm dục sân hận si mê trong đó, ác lừa đảo, uống rượu uống bia, làm đủ việc ác việc xấu, giờ hắn phải trả ra cái thiên tai đấy, cái lũ lụt đấy với mình tàn hại môi trường, chặt phá rừng, hủy hoại đủ thứ các thứ, nó ảnh hưởng đến nó trực tiếp. Mình hưởng cho ai, nhân nào quả đấy, theo nhân này duyên kia, có nhân có duyên nhưng không phải là không có nhân vô cái duyên. Nhân con người mình làm ác thì nhận lấy những cái thiên tai đấy thôi, dịch bệnh tới. Đến khi mà con người mà nếu mà không có do nhân tâm con người thì làm sao đến cái thời mà trung kiếp đau binh được, trung kiếp đói khát, trung kiếp bệnh dịch được. Con người lúc đấy thọ mạng có 10 tuổi thì cũng do nhân tâm của con người mới sinh ra chiêu cảm những cái người độc ác sinh vào thời đấy. Giờ như mình đây là đang trong cái thời tu có tu có không, thiện có ác có, đủ ở trong đấy thì mình mới hưởng nhẹ như thế. Còn thời kia thì lúa thì không còn nữa, biến mất, toàn ăn cỏ ăn cây thì cũng do nhân tâm con người chứ. Mưa đá mưa tất cả bệnh dịch cũng đều do nhân tâm con người mình ra hết đấy. Biến hóa. Dạ, mình sinh ra như thế này là mình do phước của mình là cùng tương ưng với nhau, cùng cùng tương ưng. Nhưng mà có một số vị có thiện đức ấy, thì họ xuống đây mục đích của họ tu hành thì họ cũng phải chấp nhận cái thiên tai này để họ tu hành, hay là họ để độ sanh chẳng hạn, thì cái đấy mình cũng không nói ngoài lề. Nhưng mà đa số con người là tất cả những cái hiện tượng cuộc sống của mình an lạc hay khổ đau hay bệnh gì hay cái đều do nhân tâm của con người mình, tất cả cộng đồng trên này tạo ra cả. Tại vì tất cả mình đây cũng do duyên, do tâm tham sân si này sinh ra chứ ở đâu. Con thân này cũng thế, nếu mà mình không có tham sân si mình đâu có tồn tại đấy đâu, mình đâu thành như thế này.
tất cả là đều do nhân tâm con người gây ra cả, do tham dục vô minh duyên hành duyên thức, không chạy đâu hết, tai nạn cũng thế. Như mấy bạn này muốn hỏi sâu nữa Vâng. là Dạ. báo hiệu những cái hiện tượng như này thì nó có ảnh hưởng gì đến tương lai ấy? Ý của câu hỏi của các bạn là những cái hiện tượng này bắt đầu nó xảy tới như này thì nó có ảnh hưởng gì đến tương lai? Các bạn nào muốn hỏi về tương Ảnh lai hưởng nhé, trong ảnh hưởng ngay trực tiếp là mùa màng, ruộng lúa hư hại, trồng cây cối rồi hư hại, mưa đá đấy, bể nhà bể cửa rồi cục đá rơi vào đầu thì bể đầu chết. Cái đó ảnh hưởng trực tiếp luôn chứ cái không ảnh hưởng. Ảnh hưởng có nó thẳng luôn đấy, gọi là ngay hiện tại ở đời đấy, mà những cái tai nạn như bệnh dịch Covid đấy chết ngay, bỏ mạng một số. Rồi mình trồng hoa màu hay là khí hậu thay đổi rét, bệnh dịch trâu bò rét quá, trâu bò chết, rồi cũng ảnh hưởng kinh tế, thiệt hại mọi người chứ, có chứ thầy. Bạn ấy muốn hỏi. Có phải ý thầy trả lời đó là tâm con người mà càng tham sân si ạ, thì thiên nhiên nó sẽ theo như thế mà nó gây ra những tai họa đúng không thầy? Vâng, nó chiêu cảm nên, nó Vâng, chiêu cảm. Nếu mà có ở đời á mà không có trộm cắp, không có phạm tội thì nhà tù nó không có. Đấy là do tâm con người. Tâm con người nó chiêu cảm, Nó chiêu cảm nên cái đấy, thì nó mình phải trả giá cái đấy. thầy ơi, cho con hỏi câu là chúng sinh có giác ngộ được, toàn bộ chúng sinh có thể giác ngộ được không? Hay là cứ luân hồi mãi như này xong rồi lại diệt vong xong lại luân hồi? Toàn bộ chúng sinh thì có chúng sinh giác ngộ, có chúng sinh không giác ngộ. Có chúng sinh họ rồi họ cũng làm trâu, làm ngựa, làm địa ngục đó, nhưng mà rồi họ giác ngộ. Nhưng mà cũng có khi là con người đang như thế này rồi cũng đọa lại cũng giác ngộ, chứ không có phải là ai cũng giác ngộ cả. Nếu mà giác ngộ hết thì tất cả ở đó là Tây Phương Cực Lạc, là A Di Đà cõi đấy. Nhưng mà ở cõi La Bà này thì có lẫn lộn, có giác ngộ và không có giác ngộ, nó biết, nó không có chấm dứt, nó biết chỗ này chỗ kia, do tham. Khi nào mà chỉ có những cái mà nói như loài chó, loài gà đó, rồi trong loài đó cũng sẽ có người giác ngộ, thành trở lại giác ngộ, chứ không phải là họ không giác ngộ. Nên là cũng có giác ngộ và cũng không có giác ngộ, và nói là nghĩa tương cú, mình không chấp có là chấp không. Nói là cũng có giác ngộ và cũng không có giác ngộ, và cả có cả không, với là cả chẳng có chẳng không, đúng không? Đó là khi mà hoàn toàn đó là ủa sao nó không giác ngộ, nó đâu có đâu, biết rồi nó cũng có. Tại vì từ cái thời vô thủy vô chung, Đức Thế Tôn nhìn thấy chúng sanh đó đọa địa ngục rồi sống đến giờ nó vẫn như thế, rồi thấy mãi nó cũng như thế, thì đâu có chúng sanh nó không chưa giác ngộ, chưa đến đủ duyên. Nhưng mà có chúng sinh thì Đức Thế Tôn cũng quan sát từ vô thủy vô chung rồi đến khi rồi cũng giác ngộ thành Như Lai chính đẳng giác, rồi có chúng sinh thì thành A La Hán thì ngài cũng thấy như thế. Nên là cũng có giác ngộ và có chưa thấy không thấy giác ngộ, có trong đấy, chứ mình cũng không khẳng định là khẳng giác ngộ hết hoàn toàn. Tại vì Đức Thế Tôn nói là không có điểm đầu và điểm kết, vô thủy vô chung, không thể nói rõ, không thể nêu rõ là hoàn toàn. Nếu mà giác ngộ hết thì chấm dứt, đúng không? Ở đây là không có chấm dứt. Nếu mà ai nói có điểm đầu như nhà khoa học nói là vụ nổ Big Bang xảy ra thì thế thì đến khi nào nó kết thúc? Điểm chấm dứt nó không có, đúng không? Điểm đầu mà có thì phải điểm kết thúc, nhưng mà giờ tìm điểm kết thúc không có được. Điểm đầu không có, điểm kết thúc cũng không có. Vậy thầy ơi, theo thầy thì các ngài Bồ Tát có tồn tại thật không? Các ngài Bồ Tát có tồn tại chứ sao không có? Nhưng mà trong kinh ngài Địa Tạng nói là bao giờ mà chúng sinh thoát hết khỏi địa ngục ấy ạ, thì ngài mới thành Phật. Nếu chúng sinh cứ luân hồi mãi như thế thì ngài sẽ không bao giờ thành Phật ạ. Ngài theo nguyện hành của họ, đến khi mà ngài thấy mãn nguyện rồi ấy, ngài thì bây giờ là vị Địa Tạng Vương đó, mà giờ ngài mà để mà nói gặp một vị chánh đẳng giác nào đứng trước đó, cũng đành để cúng dường rồi nhờ thụ ký cái thành Phật ngay. Tại vì đức hạnh đủ rồi, nhưng mà theo nguyện hạnh của họ thì họ không muốn thành Phật, họ muốn độ cho chúng sanh. Chứ mình cũng không nói đức hạnh của họ đủ rồi, họ còn đầy đủ vô lượng vô biên đức của họ, mình tính không hết, mình nói không hết. Nhưng mà họ phát nguyện cái tâm như thế thì họ vẫn ở như thế, nhưng mà họ không phải là gọi là họ dùng cái phân thân hóa thân của họ đi, chứ không phải là sanh lại như con người, sanh lại như thế này họ đạt ngôi vị như vô sanh pháp nhật hay là nhất sanh bổ chiếu sẵn sàng, giống như sắp chỉ với Như Lai thế thôi. Họ xuống họ thì hiện ra như thế rồi họ cũng đi, mình không hề biết. Họ là cũng giống, nếu mà Bồ Tát họ sống Địa Tạng đó, họ cũng giống như gần như Như Lai này.
nhưng mà họ còn độ sanh, họ vẫn còn xuống để họ độ sanh như Như Lai, thì họ ở trong niết bàn, họ ra nữa. Thì chính ra những cái vị như thế mình mới nhờ họ mới chỉ đường chỉ lối cho mình, chứ không có những vị đó thì mà ai chỉ đường chỉ lối cho mình tu đâu. Như Lai nói giáo pháp rồi ngài nhập niết bàn, ngài ở trong ngài đi, nhưng mà nhờ những vị Bồ Tát đó, hành đó, họ có thể tái sanh dẫn dắt mình. Những cái người sau đấy họ thủ thí cho mình, họ hướng dẫn cho mình đến những cái vị Như Lai khác. Nên là những cái vị nguyện hành Bồ Tát đều có, chứ sao không có. Tất cả có nhân duyên, nhưng mà cũng không phải là ai cũng hành Bồ Tát cả. Có người Bồ Tát, có người không Bồ Tát. Có người thấy thì có người không thấy thì nói là không có, chứ không phải là nói có hay là nói không với ai hết á. Đó theo cái nghĩa tứ cứu, do nhân duyên đó, do duyên đó nó có Bồ Tát. Không có, nếu mà không có Như Lai á, không có thành chánh đẳng chánh giác thì không có Bồ Tát. Nếu mà ở đời mà không nói, nếu mà có Như Lai á, thì sẽ có Bồ Tát. Tại vì có Bồ Tát mới thành Như Lai được. Nhưng mà nếu mà không có Như Lai thì sẽ không có Bồ Tát, không có duyên. A Di Đà Phật ạ. Dạ. Con xin thầy bố thí cho con một câu hỏi ạ. Thì con thì ngày xưa mới được các pháp môn tịnh độ ấy ạ. Thì là cũng một thời gian con tu được, nhưng mà không hiểu tại sao mỗi lần con quỳ xuống con lạy Phật ở nhà con ấy ạ, thì lòng con nó nặng chịu vô cùng, nó nặng mà con không thể nào mà lạy được. Thì con cũng đi một số thầy rồi, thì các thầy bảo con là bây giờ cái nghiệp chướng của con nó nặng lắm ấy ạ. Thì là thỉnh được 7 vị chân tu về tụng Địa Tạng. Thì con nghĩ rằng là cái thời này thì đúng là tìm kiếm được một vị chân tu cũng rất là khó. Chứ làm sao mà nhà con cái nghiệp nó nặng như thế thì làm sao mà đủ duyên đủ phước để thỉnh được 7 vị chân tu. Nhưng mà bản thân con thì cũng được một vài năm rồi, con cũng thối tâm. Có phải như thế là cái nghiệp chướng của con nó quá nặng mà cái nhân duyên của con với Phật pháp nó cũng không có không ạ thầy? Mà bây giờ con rất muốn tu hành, con quay trở lại. Thì con xin thầy độ cho con ạ, một chút duyên ạ. A Di Đà Phật ạ. Mấy cái đấy mình không phải nói là nghiệp mình đăng hay không đăng, nhưng mà chủ yếu là cái thành tâm của mình đấy. Mình mời được các vị chân tu về họ tụng niệm cho mình là mình có phước rồi, mình có phước mới thỉnh được họ. Nhưng mà khi mà mình thỉnh họ về rồi, mình phải chân thành thành tâm, mình giữ giới, mình tu hành, mình trì giới. Chứ giờ mình cứ nghĩ đó là giờ có chân tu về rồi mình không lo nữa, họ độ cho mình rồi mình cứ lo mình phá giới, phạm giới hay mình xuồng xạ, mình lung tung giải đãi rồi. Đúng là con xuồng xạ đấy. Để đòi, để nói là mình cứ nghĩ đó là có chân tu gánh rồi, có Phật ở trên đỡ rồi, mình muốn làm gì cũng được. Hay là giống như là mình ở trên có vua đấy, mình làm quan đại thần to rồi, mình muốn hại dân nào cũng được. Hay là cái gì là bắt đầu cái tâm ma của mình nó xuất hiện rồi, nó không tu được nữa. Giờ mình đã làm sai như thế rồi, mình lại đâu có được nữa. Mình đánh mất cái chữ tín đấy, giờ mình phải thôi giờ đã có chân tu như thế này, mình muốn tu hành đấy, rồi mình phải đặt niềm tin, mình kiên trì, mình làm thiện cho nhiều, mình đừng có tham lam nữa, bọn trẻ bố thí rồi giữ giới. Rồi thầy nhá, dạ. Ngày xưa thì con nhìn thấy bất kể nơi đâu nhìn thấy cái tôn tượng của Phật hay ảnh mà con rất là cung kính vô cùng. Vâng. Tại sao bây giờ con lại mất cái đấy đi ạ? Cái đấy là do rồi mình bị bám tâm bảo đời trước hay là cái gì, giờ mình nghĩ mời chân sư về rồi, con chưa mời được ạ, con chưa thỉnh được ạ. Ý là như thế. Vâng rồi ạ. Đảnh lễ rồi cung kính rồi mà chả thấy có thành quả gì cả, hay là nghi ngờ. Vâng ạ. Nghi ngờ rồi mới hủy bán tam bảo, hủy bán rồi thì cái phước của mình nó mất hết rồi, thì thấy là nó không được nữa. Nhưng mà giờ mình phải tôn kính, làm cái tâm của mình nó tin tam bảo lại. Vâng ạ. Đảnh lễ thành tâm, chứ mình đừng có nghi ngờ tam bảo rồi hủy bán hay trong có mình phạm giới đâu. Dạ. Con đi đâu con ra chùa thì con cũng phải xin cầu xin chư Phật và xin trợ duyên trợ lực cho con để con quay về con nương tựa. Chứ chánh pháp như giờ con cũng không hiểu làm sao mà con cũng không được nhìn ra chùa, con không khi chiêm ngưỡng Phật con không được có một cái lòng tôn kính tuyệt đối như ngày xưa. Con rất là buồn ở cái chỗ đấy ạ. Con không hiểu tại sao lại con lại như thế ạ. Giống là cái bên ngoài ấy thì nói thì này nọ, nhưng mà trong lòng này lại khác. Vâng thể hiện nó không có thật cái tâm của mình đấy. Vâng ạ. Chẳng hạn như lên rồi mình gặp các sư mời rồi nghi ngờ các sư đấy, rồi hay là để lên để các sư này tu hành cái gì để hại các sư đấy chẳng hạn. Vâng. Những cái tâm như thế để làm cho mình không có cái đó che đấu. Mình bỏ cái tâm đó đi, đừng có nghĩ cái tâm đó là để lên đảnh lễ cúng dường đấy là các sư này thì cũng chẳng qua là tham dục tham tiền rồi đem lên để cũng nhận rồi hay là cái gì đó. Mình cái tâm như thế rồi bắt đầu nó hại thôi, rồi nó tổn cái phước của mình ấy. Bạch thầy bây giờ con cũng là đang quyết tâm để con chỉ kinh Địa Tạng đấy ạ.
Vâng, có được không ạ? Tùy kinh địa tạng, Vâng tất ạ. cả các kinh nào cũng được, nhưng mà Vâng đặt ạ. niềm tin rồi Vâng ạ. giữ giới luật 5 giới cho nghiêm, rồi Gì là Phật ạ? lúc nào cũng tôn kính, đừng có chê bai ai cả, đừng có khen Gì là ghét Phật? lên các sư các thầy, thì Vâng. cứ hỏi nghe họ giảng cho họ, dù sao họ cũng đã xuất gia rồi, họ Vâng. tu hành rồi, họ chỉ theo nguyện hạnh của họ, mình Vâng. chưa gì hết đấy, mình Phật tử rồi hướng cái tâm bồ đề tâm tu thành để giúp đỡ cho mình với mọi người đó, nhờ các sư các thầy họ trợ lực cho, rồi thường xuyên cúng dường đảm bảo để hồi hướng công đức, hồi hướng công đức cho mình với mọi người, đừng có ấy nữa, thì cái tâm của mình dần dần nó mở rộng ra, chứ khi mà mình có cái tâm ghen chê ở trong hay là cái gì nó mất đi, nó không có đâu, khi chê họ rồi này nọ này kia rồi mình cũng mất luôn. Con ra chùa giờ con có làm cái gì, con chẳng hạn có biết các thầy sai con im lặng cũng không dám nói gì đâu ạ. Vâng, không, Con rất sợ. Chính vậy cô hay bị, chính vậy là cô mới vậy nào. Khen chê Đấy đấy, là họ vậy cô mới đấy của mình là hại mình. họ im lặng hay dạ, cũng đừng có họ sai mình không có chỉ trích họ, mình chưa đủ giới để mình nói, hay mình cao giới hơn hay mình tu hơn thì mình mới chỉ trích, chứ giờ mình chưa còn chẳng hạn như giờ con nói chứ một quan cấp xã tự nhiên chạy lên thấy quan cấp huyện hay là cấp trên chỉ trích họ đuổi chứ đâu có đủ cấp đâu đủ đức để chỉ trích cái cấp trên đâu. Con không giờ con dám nói lợi các thầy đâu ạ. Dạ. Con biết thì con cũng chỉ vậy thôi, không giờ dám nói lợi các thầy. Đấy. Trong cái tâm của cô Khi cô đã có ý định như vậy, ý định khởi lên, ý tưởng tâm cô khởi tưởng. Cô đang phán xét các thầy rồi. Phán xét, có tâm phán xét là tâm xấu rồi. Đấy. Chính cái tâm đấy nó sẽ khiến cho tâm mình xấu. có Hại thể mình nhé. hành được hành Khi mà mình nhìn thấy ai mình cũng nói mình cứ nghĩ đó là cho dù thấy họ như thế hay cái gì, họ đã xuất gia rồi, họ tu hành rồi, phước duyên bây giờ họ độ sanh, mình phải nghe những cái gì mình nghe được mình nghe, còn những cái gì mình không nghe được thôi mình đừng nói gì cả. Mình im lặng đến khi mà mình tu hành rồi, khi đó thì cái tâm mình hắn lương thiện rồi, mình vượt qua cả họ luôn thì mới được. Chứ giờ mà mình không có là mình lại chê họ mình không bằng nữa, chẳng hạn như Phạm Chí đánh Phạm Chí mà chớ có đánh lại, nếu mà đánh lại thì xấu hơn nữa, đúng không? Cái tâm như thế thì mình nên không ấy, thì mình tập dần rồi ở nhà thì mình làm cái điều thiện cho nhiều, rồi hồi hướng công đức, rồi giữ giới cho mình, giữ 5 giới rồi phát cái tâm, phát tâm như thế rồi dần dần hướng thiện. Từ nay bỏ như con cũng thế, con cũng nói với mọi người từ nay con bỏ những cái xấu ác ấy, duy trì cái thiện, rồi những cái người tu hành á là đừng có lên để hại họ mà hỗ trì cho họ tu hành, chứ không ngay là đến là để hại, để nghĩ tâm đó rồi mình cũng khi gặp Phật pháp thì nó không tôn kính nữa. Tại vì phá người tu thì rồi ma quỷ hay Phật pháp này hắn đừng phá mình, nhân đó quả đấy hắn chạy ra, chứ nếu mà nói ra một cái là mình biết cái tâm của mình như thế thì mình từ nay bỏ. Tại vì khi mà đầu tiên mình đánh lễ Phật pháp thì rất là tôn kính, nhưng mà sau này mình thấy không tôn kính là tới đó là mình không muốn, mình sợ ấy, mình nặng nề thì chắc mình hại vị thầy nào đó, hay là làm không muốn ngăn cản hay cái gì có cái tâm đó, rồi giờ hại họ thì giờ mình cũng không đến được nữa. Mình biết như thế rồi, giờ mình nói là giờ gặp sư nào mình cũng hộ trì chánh pháp đến nơi trên nơi, phòng hộ cho họ giữ giới tu hành, mình cũng giữ giới tu hành nó mới được. Đừng có nghĩ hại ai cả. Như thế rồi con cũng đừng có khinh chê, đừng có ghét bỏ, rồi tinh tấn tu hành rồi chắc chắn lấy lại niềm tin rồi phước đức rồi nó được cái. Mà con lúc nào cũng họ bảo là con lúc nào cũng mấy oan gia trái chủ theo ấy ạ. Vâng, oan gia trái chủ thì họ theo mình thì cứ theo, đó là cứ theo càng tốt, rồi ăn chay giữ giới tu hành, rồi phát tâm tu thành vô thượng, rồi sau này độ cho mọi người nữa, làm cho họ như thế tu hành ấy. Thầy bảo con quyết tâm có được không ạ? Quyết tâm được chứ, ai cũng được hết á, mọi người cũng đều có bồ đề tâm cả, chứ không có đâu, ai tu hành cũng thành Phật hết á. Nhưng mà do cái nỗ lực tinh tấn của mình á, tinh tấn như thế chứ oan gia hay cái gì cứ đi theo hết đi, rồi hồi hướng bài cho họ làm thiện, chứ cũng đừng có đuổi họ, đừng có ghét họ. Chứ oan gia thì oan gia thì họ cũng đói khát ở trong ấy, chứ làm được cái gì ai đâu. Mấy cái ngạ quỷ họ có ngạ quỷ họ khổ lắm, họ yếu ớt lắm, mà họ không có thần lực gì đâu. Nhưng mà có thì cũng có vị thì có thần lực thần thông, có vị không có khổ đói khát, không có ăn, không có gì hết á.
thì con phát hiện là một tháng kháng sinh 2 lần. Vâng. Với lại là con yếu sức khỏe lắm, trong con này thì con chỉ dám ăn chay một tháng 10 ngày thôi ạ. Vâng, ăn chay 10 ngày rồi Vâng. mình đừng có hướng tới những cái tà thuật, Vâng ạ. những cái vong linh đừng ấy bỏ thiện ấy, nếu Vâng. cũng hướng cho họ đấy là những cái này là cái làm ác hay là cái vong biết gì ấy. Vâng. Mấy cái đấy bỏ đừng có tới. Anh thầy, con cho con hỏi thầy một điều nữa là cái đất nhà con nó rất nhiều vong. Dạ. Thì ngày xưa là con vậy dạy cái của con là con hứa là con cúng cho họ, khi nào mà con không làm nữa thì thôi, con lại chót hứa như vậy rồi. Thế xong là em con ấy thì nó bệnh tật, nó bị tâm thần đấy, thì mỗi lần con cúng thì nó lại thì, cứ lầu bầu xong không cho con làm. Thế là từ đấy giờ đi con cũng không dám làm nữa. Thì như vậy con có lỗi gì với họ không ạ? Con lỗi cho xong có mình hứa với họ rồi mình không thực thi thì Thế mình con đã cũng xin hứa. sám hối họ là bây giờ tôi đã chót sám hối, tôi đã chót hứa với các vị rồi, nhưng mà gia đình tôi có người như này giờ tôi không dám đi tiếp tục được cái tâm nguyện của tôi nữa, thì xin các vị hoan hỷ tha thứ. Đấy, vẫn thực hiện lời hứa đó, nhưng mà mình nói là bây giờ những cái vong này á, phải phát tâm tu hành, gìn giữ giới đừng làm ác nữa. Rồi tôi khi nào tôi vẫn làm các ngày tu hành, tôi vẫn cúng dường, tôi vẫn đánh lễ, tôi giúp cho, nhưng mà phải tu chứ đừng có đi làm ác, phải vào hướng thiện. Đừng, mình vẫn giữ đó, nhưng mà làm không phải là mình mang gà mang cá mình cúng. Ăn chay. Nhà con thì cúng chay rồi, mấy chục năm nay rồi ạ. Rồi ăn chay rồi nói là ngày đó trì kinh, đừng có tham lam nữa, ăn ít nữa, ngạ quỷ cũng thế, giữ gìn tu hành đi. Rồi khi nào chết thì thôi mình vẫn làm, chứ sao mình nói là không thất hứa được. Tôi nói ngày xưa hứa như thế, nhưng mà do là đem đồ cúng này không phải, giờ cũng khác rồi. Giờ các ông thiếu thốn đó, tôi cúng vô giường Tam Bảo rồi tôi hồi hướng các ông thiếu cái gì, tôi hồi hướng các ông cái đấy cần cái gì. Chẳng hạn như giờ họ không có chỗ ở, mình cúng giường ngôi Tam Bảo Phật Pháp Tăng, hồi hướng cho có. Họ có nhà ở, không có nước uống thì cúng giường Phật Pháp Tăng, hồi hướng cho họ có nước uống, cơm ăn áo mặc, rồi nghe Phật Pháp tu hành ấy. Nếu mà không nghe đến cái ngày mình tụng đọc ấy, kêu tới nghe, rồi phát cái tâm tu hành ấy, đó là làm rồi đấy. Cái Bạch thầy thì ở nhà mỗi ngày khi là con mở chú Lâm Nghiêm được không ạ? Dạ. Con mở chú Lâm Nghiêm ở nhà. Chú Lâm Nghiêm cũng được, Diệu Pháp Liên Hoa cũng được, Kinh Đại Bi cũng được. Vâng ạ. Nói chung là tất cả các kinh sách mà đời Phật dạy nói về điều thiện đều được hết. Biết cách tu hành ở trong đấy. Kinh nào cũng cứ nói đến thiện tâm, làm điều lành, điều ấy, giữ gìn năm giới tu hành, hướng điều thiện, bỏ điều ác. Dạ, Nam Mô Di Đà Phật là đều được hết, họ nghe hết. Cái đó là mình mới làm, chứ giờ mang gà mang cá cúng cho họ là mình làm đấy không phải. Vâng ạ. Hướng cho họ con thì mình mỗi năm con cứ hứa là một năm con cúng cho họ 2 lần, rằm tháng 7 và rằm tháng Giêng và rằm tháng 7. Nhà con là mấy chục năm nay thì khi mẹ con mất là con toàn cúng chay thôi. Thế thì bây giờ là con bảo là thôi bây giờ con nghe lời thầy. Cúng chay á, như thế cũng không phải là làm cái mâm rồi ra đặt đó để cúng cho họ. Mà giờ mà cô lên Tam Bảo, cô cúng dường lên Tam Bảo rồi hồi hướng công đức này cho những cái vong đó, cái ngạ quỷ đó. Rồi hay là gặp những các sư các thầy mà có giới đức giới hành đấy, họ tu hành đấy, họ phân tâm ấy, hay là vị Bồ Tát nào đó thì cúng dường cho họ y áo sàn tọa thức vật thực gì đó, hay là đồ hành gì đó, rồi hồi hướng công đức cho họ. Ngạ quỷ nào thì mới được, chứ không phải là mà làm cái mâm rồi cúng để họ ăn đâu. Dạ, thưa, bánh mì buổi chiều không ăn nhỉ? Buổi sớm mới gặp mới ăn được, chứ buổi chiều không ăn được. Một bữa Ăn nước thì có đây rồi, mang không được nhỉ? Mang không rồi nhỉ? Được rồi nhỉ, có nước rồi. Thầy có nước này chứ. Được rồi nhỉ, như thế là nhận rồi nhỉ?